ngăn cửa bằng nhựa. Tiện lợi quá nhở, phải kiểm tra ngay mới được. Lướt TikTok thấy vách ngăn cửa bằng nhựa, phải tức tốc đặt về review ngay. Vì nhìn cây vách ngăn shop phòng mình nhìn chán muốn xỉu. Mỗi lần đóng mở cửa là muốn phát bật luôn. Miếng vách ngăn cũ làm từ xốp nên dùng một thời gian sẽ bị nhão và rách, làm cản trở việc đóng mở cửa. Mua em vách ngăn băng nhựa này về, ta nói đóng cửa mượt như xum xiêu. Ta nói nó đã gì đâu á. Ai sợ mấy vị khách không mời như dán chuột thì phải thử em này ngay. Muốn mình review gì nữa comment bên dưới nhé.